ơi. Đấy. Năm nay được mùa nào, trời rét mà được mùa nào. Xúc động vì là Tết năm nay gia đình mình đoàn viên, Ái chà. dân đoàn viên. Đừng có để chối. Có lít sự đôn. Mẹ đứng đằng sau này có được nhiều nhà vừa này được Không sao, kệ. Mình chân thật. Ăn đi. Quên ở đây không dạ. Thái luôn. Ngồi đây, mình đặt gà thì cái này đây, em lấy để đây cho mình. Cá quẫy. Hồng Kông mà ông Còn có con cá chép nữa. đây Cá chép. cá chép. Xin mời. Ăn gà trước đi, nó ngon. Tất niên cuối năm. Chúc tất niên Sao lại tân niên? Ông cô ông táo đi. Ông cùng trao tự nhiên Tiền ông công. tiền ông công lên trời. Để báo cáo là các năm Thành tích một năm vừa qua. cho cháu Nhi để làm sao để về ăn Tết nữa cho nó vui. Thôi làm sao Đợi rồi Tết xung vầy. Trời hôm nay ông ngu hơn hôm qua nắng. Đấy. Đây chưa không biết. Xin chào tất cả các bạn. Mình là chị gái của bạn Nita đúng không? Mình là chị gái của bạn Nita.
Bây giờ các bạn follow nhá. Hi. Hi international followers. Cái gì? Một chiếc rất yêu hồn với đôi giày trắng chân. Hài ghê. Nhi ơi. Đi ra đi, đi ra đi. Em vừa tưởng em quay rồi, hóa là chưa quay. Phát biểu cảm nghĩ đi mua đồ. Hai tiếng đồng hồ mà chúng tôi đã mua được bằng này. Quá mệt. Đây là phòng của chúng tớ. Khá là sạch sẽ sáng sủa ấy chứ. Xinh, quan trọng là nó decor xinh ấy. Trợ lý Đan Hương đang xếp đồ vào. Cũng được đến nhà nghỉ. Nghĩ xem ăn gì? Nghĩ xem ăn gì? Chuyến tiếp theo là nghĩ xem ăn gì? Có Mình đang ăn ở quán bún cá yêu thích của mình. Bún cá gốc đa Phú Thạnh. Nó có chỗ này nhá, hàng bên cạnh nhá, và trong ngõ nữa. Đó là có một cái nhà trong ngõ nữa, siêu đông khách. Nhưng mà bây giờ là 2 giờ chiều rồi nên là nó không có khách nhiều lắm. Nhưng mà ngon. để mình ăn thử cho các bạn xem. Không, các bạn tự nhìn đi. Các bạn tự nhìn. Ok. Vậy kiểu cái măng này, nếu mà hôm nào măng ngon thì sẽ ngon, còn hôm nào măng dở ấy thì sẽ rất là buồn. Ok. Quan trọng này. Mời các bạn ăn Phần trưa. đặc biệt thì nó sẽ có chả cá, phần thường thì nó chỉ có 4 miếng cá thế này thôi. Trông hơi chán nhưng mà ngon lắm. Mời các bạn ăn đi chứ. Xin mời các bạn. Thưởng thức. Ngon ngon. Có hôm nó bị hăng ấy. Hay là nó chưa chín hay sao ấy. Sữa ơi. Sữa ơi. Các vấn đấy còn cười cơ mà. Rồi thì ai cho xin miếng kim bát nữa không đói quá. Cao đi đường. Đây là 2 đầy đủ. Ok, mời các bạn ăn. Ronnie ngồi. Ronnie. Bắn đây xong rồi lại dính vào cái là nó chặt vào tôi rồi. Ai có nhu cầu nào? Ra hai bố con đi chợ hoa chơi tí nhỉ. Này, cánh kia sao? Đây, Hai cành như nhau hết. cánh kia đẹp hơn. Nghĩa là gọi nó chưa? Em gọi rồi. Nào chiều nó đưa không? Không biết
chị ôm có được không? Em gọi em bảo là giao luôn được cho khách không? Ông bảo là tao đang đi tuyến để chiều về tinh. Chắc cả những người gọi người ta đâu. Thấy mặt, không thấy mặt. Tất nhiên không thấy mặt rồi. Mình khẩu trang. Bảo vệ con. Ngài hay là tượng đây? Đây là ngài hay là tượng? Cảnh làm việc của bác Liên vào sáng ngày 30 Tết. Nhà chúng tôi vẫn tiếp tục phục vụ nhân dân. Còn kia là bảo vệ Blondie. Đại ca bố đang chuẩn bị đi vào để nấu gì hả mẹ? Dạ, chuẩn bị cúng Tất Niên. Chuẩn bị cúng Tất Niên. Làm cơm Chúng ta hết rửa thải huy. Nên là hôm qua cháu vừa đi spa sạch sẽ châm choa để đón Tết đây. Nó lại tưởng được đi kìa. Tên là Vinh. Bác mới gà, anh mới gà. Ừ. Đi vào với con suốt là gì nữa. Ở đây ai hầu? Cứ khấn đi. Đông trước. Người gà sẽ sang đông không con? Đông mẹ. Chậu hoa đặt thoải mái gì? Đặt dưới đất không đặt trên được. Đã chặt à? Con gà đã bị cháy và tối nay nhà mình sẽ không thắp hương bằng gà nữa. Ê, có bò Ruby không? Barbie còn không mẹ ơi? Đây này, cũng là men đưa hóa này. Bác không cần để lại. Con đọc đi nè. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Ơi, bước rồi. Chúc mừng năm mới. Mừng tuổi bố. Bố cảm ơn con gái. Có dưa lì không vậy? Luôn là mạnh khỏe. Bố xin nhá. Mẹ Liên. Ui, cảm ơn con gái nào. Con gái 5 năm được về quê ăn Tết. Nên là năm nay là về ăn Tết là hơi vất vả tí vì hỗ trợ mẹ. Cảm ơn con gái nhá. Rồi. Mọi sự các ý may mắn nha. Xin cảm ơn. Mừng tuổi bố, chúc bố luôn mạnh khỏe nhá. Trụ cột gia đình nhá. Chúc mừng con gái, chúc mừng tuổi con gái nhá. Thêm tuổi mới luôn mạnh khỏe nhá. Bình an nhá. Năm nay làm sao là có nhiều niềm vui mới. Nào, năm mới là mừng tuổi con trai là mạnh khỏe nhá. Mọi sự là như ý nhá. Với lại là phải chững chạc hơn nữa nhá. Làm cái gì đều phải suy nghĩ chín chắn nhá. Cảm ơn mẹ. Học hành thi cử là tốt. Bố giờ ra đâu?
định bà cháu nhà lên ca bên đấy là làm ăn tiết kiệm từ bây giờ để Tết. Năm nay là về ăn Tết nhá, năm Thìn là về ăn Tết nhá. Nói chưa? Đấy giờ bà Liên. Hả? Không biết. Năm nay được mùa đào, trời rét được mùa đào. Rồi bây giờ nó toàn con làm em đi quay ăn đi chứ. để chị chứng minh cho mọi người thấy là để móng tay dài cũng có thể làm được mà. Làm được mọi việc đúng không? Nhưng mà vi khuẩn nó nằm ở trong ấy. Rửa chứ. Rửa Nhưng nó bây giờ không sạch hết. sẽ chứ. Ê, nhưng mà cái này hơi fail nhỉ. Twins. Chúng tôi là sinh đôi. Hôm nay ngày mùng mấy nhỉ? Xin giới thiệu với các bạn sinh đôi của Nitang là Niteng. Đi đường đấy. Và chúng tôi đang đến nhà của ông Cả Ông Cả. để ăn hóa vàng ạ. Sao đừng quay gái xinh quá. Ngại thế. Em ngồi vào trong á? Nói đi. Người khác ăn uống khỏe mạnh. Nói gì cả. Cheers. Hôm nay là ngày mùng 4 Tết. Và đây là bữa tối của chúng mình. Yeah. Nam Định 18 Mãi Đỉnh. Rồi nhanh. Mai Đinh. Mãi Đỉnh. Mai Đinh ok. Thi thoảng thì cũng phải cheat chứ đúng không? Các bạn Ăn thôi. đổ vô. Chúc mừng năm mới à? Cheers. Chúng tôi đang đi tham quan Hà Nội. Đây là Lăng Bác. Bye bye. Bạn nhìn thấy cái hộp gì kìa? Hả? Đây này. Kìa cái lẵng này này. Đấy. Làm mà đẹp đúng không? Bây giờ trông như con rụt cổ ấy. Phải bồ đề không? Nhưng mà kiểu chắc cũng phải lâu năm lắm rồi ấy. Lang keng ấy. Mời nhá. Bánh tôm Hồ Tây ạ. Bao nhiêu năm mới được ăn nhỉ? Từ năm 81 đến giờ. Nào, ăn đi rồi kêu cảm nhận là bác liền. Bao nhiêu năm rồi? Năm 81 22 năm 22 năm 22 năm
năm sau tôi mới được ăn bánh tôm Hồ Tây. Sao 81 lại 22? Thì 23, năm nay 23 kia 81, 3 trừ 1 thì chả 2 à? 40 mấy năm rồi con ơi. 41 năm, 42 năm chứ. 42 năm rồi con ạ. Thôi mẹ đi ừ nhờ, đây là 20 rồi chứ không phải là 0203 nữa. 42 năm. Sau 42 năm tôi mới được ăn bánh tôm Hồ Tây. Bây giờ chỉnh sửa lại. Thế nào? Chắc là nó không thay đổi đâu, nhưng mà ngày xưa ăn thì nó ngon hơn. Thì bây giờ đã được ăn nhiều quá rồi nó cảm thấy bình thường. Yeah. Các bạn ăn thử nếu không? Mình đã mua bánh roti để ăn trong lúc đi ra phố. Căn khố thì bung nhung. Có ghế này, có ghế rồi. Có chú đậu không? Mẹ ăn đi. Con Nga chỉ mê mà mùn ốc này, nó cho ớt cay với lại nước me này như kìa. Nóng lắm, không hút được. Ôi trời. Quà ăn đã về, quà ăn đã về. Rồi rồi siêu sữa sữa đâu thạch đây rồi. Ăn sáng nha. Ngoài nhà nó Đây là xíu rồi. Em lấy lạp sườn nó ấy đây. Đây nó không ngon đây. Em lại chỉ cần mua một túi sữa đậu thôi. Này con hơi nhiều, con ăn hết sòng xôi này nhiều. Mẹ uống. Chứ làm cái này bên chút xíu. Được chưa? Vì thực sợ bên này không ấy. Đến lúc sang này có bên này đặc rồi. Em mua sữa đậu thạch luôn. Của bà không ăn ngon. mẹ con chúng tôi đi ăn nhà nào. Đi tê, đi tê. Bà cười thật tươi bà. Quay mặt bà tươi là à? Ben. Bà là nhân vật chính của hôm nay. Một con mới mắt đi. Xin nhờ. Tạm biệt nha, hẹn gặp lại nha. Hẹn gặp lại đến lúc chị về thì liệu còn đầy đủ 4 con không? Chưa chắc. Bố ơi. Bố mẹ quay đây à? Vẫy tay.